Điểm của ông này đó là cabin nó lật được, nó dễ dàng hơn so với dòng xe Kia K50. Thêm nữa là khoảng cách cầu nó cũng dài hơn, được chưa? Và như đây là một cái mẫu xe dài nhá, một mẫu xe dài, một mẫu xe phiên bản thùng dài, đó là Hyundai New Titan N250 SL. Em có sẵn cả hai bản, một là bản thùng ngắn, bản N250 thì thùng nó 3m6, còn như ông này là thùng dài là 4m3 cơ. Đấy, anh em mà đang cần những cái mẫu xe thùng dài, đấy, cabin lật được thì tham khảo ngay cho em mẫu xe này nhá. Mức giá chia sẻ luôn, Hyundai New Titan N250 SL, tải 2.4, thùng 4m3, mức giá đó là 435 triệu và có bớt cho anh em nhé.